Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 262 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, bệnh viêm họng là một bệnh lý thường gặp ở mọi lứa tuổi, mọi giới tính, mọi ngành nghề, đặc biệt là những nghề hay nói nhiều như giáo viên, ca sĩ, MC. Bệnh dễ nhầm lẫn với bệnh lý tai mũi họng khác. Trong chương trình tuần này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu căn bệnh viêm họng là gì cùng với bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình phổ biến kiến thức y học ngày hôm nay ạ. Dạ, lời nói đầu tiên, Ngọc Quyên xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết căn bệnh viêm họng là gì không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, cái họng của mình thì nó gồm có cái vùng cổ họng này và vùng thanh quản rồi vùng hầu họng. Thì ở trong cái họng của chúng ta đó, nó có cái niêm mạc, và cái niêm mạc đó thì nó chứa rất là nhiều mạch máu và các cái hạch bạch huyết. Thì cái hạch bạch huyết lớn nhất là cái amidan của chúng ta đó. Thì viêm họng đó là tình trạng cái niêm mạc ở cái vùng hầu họng của chúng ta nó bị viêm và nó lan tỏa xuống cả bên dưới cái vùng dưới niêm nữa. Viêm họng cấp tính là cái tình trạng viêm nhiễm ở những cái vùng hầu họng đó, và thường thì nó có kèm theo những cái sự viêm nhiễm ở những cái vùng lân cận khác, như là các cái hạch bạch huyết thì gồm có amidan cổ cái, mà cái amidan lớn nhất mà chúng ta khám họng chúng ta thường nhìn thấy đó. Rồi ở trẻ em thì nó có thể viêm VA, nó kết hợp với lại những cái bệnh lý khác như là viêm xoang, thì nó là một cái bệnh lý gồm tất cả những cái bệnh lý ở đường hô hấp trên. Và vì là nó thường xuyên kết hợp với lại nhiều các cái cơ quan khác ở cái vùng hầu họng, cho nên là cái bệnh viêm họng nó làm cho chúng ta dễ nhầm lẫn với các cái bệnh lý ở cái vùng hầu họng khác. Và nó có một cái đặc trưng là nó viêm tấy cái vùng hầu họng. Khi mà mình khám bệnh thì mình thấy cái niêm mạc nó viêm tấy, phù nề, đỏ lên, và người bệnh thì rất là đau rát cái họng. Nó có thể là nó làm cho người ta ho khan, khàn tiếng, mất tiếng. Thì đó là cái khái niệm về bệnh viêm họng, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết bệnh viêm họng nó gây ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe của mình ạ? Bệnh viêm họng á, nó là một cái bệnh thường gặp và thông thường thì nó lành tính và nó có thể tự khỏi mà nó không để lại một cái biến chứng gì hết. Tuy nhiên nếu mà nó gây biến chứng đó, đặc biệt là nó nhiễm các cái loại vi trùng, và cái nhóm mà dễ bị biến chứng nhất là cái liên cầu trùng tan huyết nhóm A. Thì cái bệnh mà nhiễm cái liên cầu trùng beta tan huyết nhóm A này mà mình điều trị không tích cực thì nó có thể để lại một số các cái biến chứng như là thấp khớp, và nó để lại cái di chứng là viêm cái nội tâm mạc, tức là viêm cái màng trong tim. Nó có thể để lại những cái biến chứng, những cái bệnh lý về van tim rất là nguy hiểm. Rồi nó có thể là lan tỏa đến những cái cơ quan khác như là viêm tai giữa, viêm não, viêm màng não. Nếu mà mình không có điều trị tích cực thì nó sẽ ảnh hưởng rất là trầm trọng. Ngọc Quyên biết là khi mà nó lan tới cái vùng tai giữa, mà nó viêm tai giữa mà mình điều trị không tích cực thì nó có thể là gây thủng màng nhĩ, và nó để lại cái hậu quả là cái người bệnh nó sau này sẽ bị điếc, cái khả năng nghe rất là kém. Thì đó là một số các cái biến chứng nếu mà mình điều trị nó không có đúng và nó không có kịp thời và đúng cái nguyên nhân gây bệnh, thì nó có thể để lại những cái hậu quả như vậy, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết nguyên nhân gây nên căn bệnh viêm họng ạ? Bệnh viêm họng thì nó có 3 cái nhóm nguyên nhân gây nên cái bệnh viêm họng. Thứ nhất là do nhiễm siêu vi. Thứ hai nữa là do nhiễm vi trùng. Và thứ ba là do các cái yếu tố môi trường ở bên ngoài. Thì đối với lại viêm họng do virus, hay là người ta gọi là do siêu vi đó Ngọc Quyên, thì nó thường gặp nhất là các cái tác nhân như là adenovirus, rồi các cái loại virus cúm như là Epstein-Barr, các cái loại virus như là Herpes simplex thì nó có thể gây viêm họng, và nó có những cái vết loét, vết chợt ở như trong cái niêm mạc miệng đó Ngọc Quyên. Các loại virus khác như là các cái loại virus hợp bào hô hấp, kể cả cái coronavirus mà cái đợt dịch Covid-19 vừa qua đó, thì nó cũng là cái tác nhân gây viêm nhiễm viêm long cái đường hô hấp trên, trong đó có viêm họng, thưa Ngọc Quyên. Cái nhóm nguyên nhân thứ hai là do vi khuẩn, hay người ta còn gọi là do vi trùng. Thì cái vi trùng mà thường gặp và nó nguy hiểm nhất đó là cái liên cầu trùng beta tan huyết nhóm A.
thì cái con vi trùng này đó nó có một cái đặc tính là nó bị bệnh ở vùng hầu họng, nhưng mà nó lại gây ra cái di chứng là viêm các cái khớp, nó gọi là thấp khớp, và nó để lại cái biến chứng ở trong tim, cái màng trong tim như tôi nói hồi nãy đó, nó có thể gây ra các cái bệnh về van tim như là hở hẹp van tim rất là nguy hiểm, rồi nó có thể là gây ra viêm cầu thận cấp, nên nếu mà mình không có điều trị kịp thời ngay từ đầu thì đó là cái liên cầu khuẩn. Thứ hai nữa là cái bệnh bạch hầu, Ngọc Quyên. Bệnh bạch hầu thì nó cũng gây viêm nhiễm cái vùng hầu họng, đặc biệt là nó tấn công vào cái amidan, nó rất dễ nhầm lẫn với bệnh viêm amidan. Thì cái bạch hầu này trước đây đó thì nó phổ biến lắm, nhưng mà ngày nay thì cái bệnh bạch hầu này nó cũng ít rồi. Lý do là mình đã được chích ngừa và cái chương trình tiêm chủng mở rộng thì nó đã thanh toán được cái bệnh bạch hầu này rồi. Tuy nhiên thì cái thời gian gần đây nó cũng lác đác nó có trở lại một vài ca. Thì cái đó là cái bạch hầu. Và một số các cái nhóm vi khuẩn khác như là chlamydia rồi lậu cầu, nó cũng có thể lây qua cái đường hô hấp của mình và nó tấn công vào cái vùng hầu họng. Nhóm nguyên nhân thứ ba là cái nhóm không do vi trùng, không do virus, mà chủ yếu là do cái yếu tố môi trường, như là ô nhiễm không khí này, rồi mình hít phải khói bụi, rồi mình ăn những cái thực phẩm mà nó không có phù hợp với cơ địa của cái người bệnh đó. Và đặc biệt là một cái yếu tố nữa mà Ngọc Quyên cũng như tất cả quý vị khán thính giả khi mà đi khám á, thì bác sĩ hay đề cập tới một cái chứng gọi là cái hội chứng trào ngược dạ dày thực quản. Thì khi mà cái người bệnh bị cái hội chứng trào ngược dạ dày thực quản thì cái axit nó làm cho kích ứng cái vùng hầu họng, nó cũng gây viêm họng do cái trào ngược dạ dày thực quản. Cho nên là rất là nhiều trường hợp mà mình đi khám bệnh vì viêm họng, vì ho, rồi bác sĩ khám thì bác sĩ mới cho thuốc bao tử, thuốc dạ dày, thì có rất là nhiều trường hợp mà người bệnh không hiểu, và do bác sĩ cũng không có thời gian để giải thích kỹ lưỡng, cho nên là người bệnh cứ thắc mắc là tại sao tôi bị ho, tôi bị đau họng mà lại cho uống thuốc bao tử, là do mình bị cái hội chứng trào ngược dạ dày thực quản, Ngọc Quyên. Thì đó là ba cái nhóm nguyên nhân nó gây viêm họng. Tôi xin nhắc lại, thứ nhất là cái nhóm do virus, thứ hai là nhóm do vi khuẩn, và thứ ba là các cái nhóm nguyên nhân không do nhiễm trùng, tức là do môi trường và đặc biệt là do cái hội chứng trào ngược dạ dày thực quản. Thì đó là ba cái nhóm nguyên nhân chính gây nên cái bệnh viêm họng ở người lớn cũng như là trẻ em, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết các phương pháp để chẩn đoán bệnh viêm họng ạ? Đối với bệnh viêm họng thì hầu hết là chúng ta chỉ cần dựa vào lâm sàng thì mình đã chẩn đoán được rồi. Thì thứ nhất là người bệnh có biểu hiện là sốt. Sốt thì từ sốt nhẹ cho đến sốt vừa. Cũng có những trường hợp sốt cao 39-40 độ, Ngọc Quyên. Dạ. Rồi người bệnh đau họng, ho khan, rát họng. Có khi mình nói không được, mình nuốt cũng không được nữa. Mình nuốt nó có cảm giác đau rát, rất là khó chịu. Có khi nó ho từng cơn, nó ho do cái kích ứng, do nó bị viêm nhiễm, nó có cái cảm giác nhột ngứa ở trong cổ họng, thì cái người bệnh là bị ho. Cũng có khi là nó ho đàm nữa, Ngọc Quyên, do nó tiết dịch đó. Khi mà bác sĩ khám thì sẽ thấy cái vòm họng của người bệnh nó đỏ, nó phù nề, nó xuất tiết. Rồi có khi là các cái tổ chức bạch huyết nó sưng, trong đó có khi là nó có cả sưng amidan nữa, Ngọc Quyên. Ngoài cái vùng hầu họng nó viêm tấy, nó sưng đỏ như vậy đó, thì có khi là cái niêm mạc mũi nó cũng tăng xuất tiết, nó làm cho cái người bệnh nhảy mũi, chảy nước mũi, cũng có khi là ngạt mũi nữa. Thì đó là cái triệu chứng lâm sàng. Thì chủ yếu là chúng ta dựa vào triệu chứng lâm sàng thì mình đã có thể quan sát được cái vùng hầu họng và mình chẩn đoán được là người bệnh đó có viêm họng hay không. Dạ thưa bác sĩ, khi bị viêm họng thì mình có cần phải làm các xét nghiệm gì không ạ? Thông thường thì chúng ta không cần phải làm các xét nghiệm gì hết. Dạ. Còn nếu mà trường hợp mà mình điều trị từ 3 đến 5 ngày mà cái viêm họng nó không có thuyên giảm, mà nó có cái xu hướng nó nặng thêm, như là bệnh nhân ho nhiều, có sốt, rét run, những cái trường hợp đó thì mình cần phải làm một số xét nghiệm để mình tìm cái nguyên nhân. Thì cái xét nghiệm đầu tay vẫn là cái công thức máu để xem cái bạch cầu nó có tăng hay không. Mình làm các cái marker viêm nhiễm như là CRP, rocalcitonin, những cái marker về viêm nhiễm. Rồi mình có thể là phết họng, phết cái dịch họng đó, Ngọc Quyên, để mình xét nghiệm, mình xem coi là cái loại vi trùng gây bệnh đó là loại vi trùng nào. Rồi mình có thể là chẩn đoán phân biệt với lại cái bạch hầu. Thì những cái xét nghiệm này chủ yếu là để mà mình xác định được cái nguyên nhân gây bệnh. Và nếu cần thiết thì mình làm kháng sinh đồ.
để mình dựa vào cái kháng sinh đồ mình đưa ra cái phác đồ điều trị kháng sinh cho nó phù hợp. Còn lại thì hầu hết là chúng ta dựa vào lâm sàng thì chúng ta đã có thể chẩn đoán và điều trị được rồi, thưa Ngọc Quyên. Thì bác sĩ có thể nói ngắn gọn những cái triệu chứng để cho mọi người có thể tự chẩn đoán tại nhà được không ạ? Nói ngắn gọn để cho quý vị dễ hiểu nhất thì một cái người viêm họng nó có những cái triệu chứng sau đây. Thứ nhất là nó có sốt, mệt mỏi, có sốt từ nhẹ đến sốt vừa, đau nhức rêm mình mẩy hết Ngọc Quyên. Thứ hai nữa là cái triệu chứng đặc trưng nhất là đau rát họng. Đau rát có khi mình nuốt mình cũng không dám nuốt nữa. Có thể ho khan, hoặc là có thể có đàm nếu có cái xuất tiết nhiều. Rồi có thể là viêm năng đường hô hấp trên như là sổ mũi, chảy nước mũi. Có thể là cái họng của chúng ta sưng đau như vậy đó thì nó có kèm theo với cái amidan cũng sưng nữa. Thì đó là 3 cái nhóm triệu chứng chính đơn giản nhất mà chúng ta có thể quan sát được tại nhà, chúng ta có thể tự khám tại nhà được bằng cách là mình há miệng lớn ra, mình dùng cái cây đè lưỡi, hoặc nếu mà nhà mình không có cây đè lưỡi thì mình có thể dùng cái muỗng cà phê đó Ngọc Quyên, mình dùng cái muỗng cà phê mà nó có cái dạ bầu bên dưới đó, mình kêu bệnh nhân há miệng lớn ra, mình nói chữ a, rồi mình đè cái gốc lưỡi xuống, thì khi mà mình phát âm cái chữ a như vậy đó thì cái vòng họng nó sẽ vòng lên cao, rồi cái gốc lưỡi nó thấp xuống, thì mình có thể quan sát được toàn bộ cái niêm mạc họng. Thì mình có thể chẩn đoán được là mình có bị viêm họng hay không, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, bệnh viêm họng có để lại những cái biến chứng nguy hiểm gì không ạ? Có chứ Ngọc Quyên. Thông thường thì cái bệnh viêm họng nó là cái bệnh lành tính và nó sẽ khỏi trong vòng từ 5 đến 7 ngày. Còn nếu mà nó vượt qua cái 7 ngày mà nó không khỏi đó, mà mình điều trị nó không tích cực, thì nó sẽ để lại một số các biến chứng sau. Đặc biệt là đối với lại cái nguyên nhân do nhiễm trùng. Thì tại chỗ thì nó có thể là gây ra viêm tấy quanh cái họng, nó viêm amida, nó áp xe cái thành họng ở phía sau đó. Rồi nó có thể là lan ra các cái khu vực lân cận, như là nó có biến chứng lên viêm mũi, viêm xoang, viêm tai giữa. Tại vì cái tai giữa của mình này là nó có cái ống, cái vòi áp nó thông với cái hầu họng của mình, rồi lỗ mũi, rồi thanh khí phế quản của mình nó cũng là cái vùng hầu họng của mình là cái ngã tư giữa cái đường hô hấp và cái đường tiêu hóa. Cho nên là nó dễ nhiễm trùng lan ra những cái vùng lân cận đó. Rồi xa hơn một chút nữa thì nó có thể gây ra viêm thanh khí phế quản, rồi nó xuống sâu hơn nữa thì nó gây ra viêm phổi, Ngọc Quyên. Còn các cái biến chứng xa và các cái biến chứng toàn thân thì nó có thể để lại các cái biến chứng như là viêm cầu thận, viêm khớp, thấp khớp, và một cái biến chứng nặng nề hơn nữa là nó viêm màng trong tim, hoặc là nó có thể làm cho bệnh nhân bị nhiễm trùng huyết rất là nặng nề, có thể là ảnh hưởng tới cái tính mạng của người bệnh nữa. Cho nên là mình khi mà mình điều trị tại nhà 2-3 ngày mà không bớt thì mình phải tới bác sĩ để bác sĩ tìm ra cái nguyên nhân để điều trị tích cực, chứ mình đừng có chủ quan mình nói thôi viêm họng thì vài bữa nó hết mà. Thì đúng là nó hết, Ngọc Quyên, nếu mà do những cái nguyên nhân như là nhiễm siêu vi, hoặc là cơ thể mình nó có sức đề kháng tốt. Còn khi mà nó đã có biến chứng rồi, nó cũng gây ra những cái hậu quả rất nặng nề. Cho nên là mình không có thể nào chủ quan. Mình nói là viêm họng thì không có gì đáng ngại, mình chẳng cần phải đi bác sĩ. Mình không có nên chủ quan như vậy nha Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết các phương pháp để điều trị bệnh viêm họng ạ? Điều trị bệnh viêm họng thì mình phải chia ra làm 2 cái nhóm nguyên nhân. Thứ nhất là viêm họng do virus, thứ hai là viêm họng do vi khuẩn. Thì đối với lại viêm họng do virus thì nó không có thuốc điều trị đặc hiệu. Chủ yếu là chúng ta điều trị triệu chứng thôi. Còn cái nguyên nhân do vi khuẩn thì lúc đó chúng ta mới có chỉ định điều trị kháng sinh. Đối với lại cái nhóm viêm họng do virus thì thứ nhất là chúng ta phải vệ sinh cái vùng răng miệng của chúng ta bằng các cái loại dung dịch sát khuẩn hàng ngày, như là chúng ta súc miệng bằng nước muối sinh lý. Hiện nay thì nó có nhiều các cái loại dung dịch súc miệng vệ sinh răng miệng lắm. Đặc biệt là các cái em điều dưỡng của phòng khám chúng tôi thì nó có cái dung dịch vệ sinh răng miệng Dental Care. Thì cái dung dịch này thì nó rất là rẻ tiền, mà nó là một cái sản phẩm của Nhật Bản, Ngọc Quyên. Nó ngoài cái vấn đề mà nó sát khuẩn vệ sinh cái răng miệng, vòm họng trong những cái trường hợp mà viêm amidan, viêm hầu họng, những cái bệnh lý về răng cũng sử dụng rất là tốt, Ngọc Quyên. Thì nó còn có cái tác dụng là nó tạo cho cái người sử dụng nó có một cái hơi thở rất là thơm tho. Thì nếu mà quý vị có cái nhu cầu thì quý vị vào cái giỏ hàng bên dưới này để ủng hộ cho các em điều dưỡng của chúng tôi nha.
cho các em nó có cái tinh thần, nó khích lệ tinh thần các em, nó cống hiến cho quý vị những cái chương trình hữu ích như thế này. Đó là về vệ sinh cái hầu họng của chúng ta. Thứ hai nữa là nếu có sốt thì chúng ta sử dụng các cái loại thuốc hạ sốt. Cái thuốc thông dụng mà nói theo kiểu dân gian là nó hiền nhất, dễ sử dụng nhất, đó là paracetamol. Thì mình có thể uống paracetamol hoặc là ibuprofen cũng được. Thì khi có sốt thì mình uống. Cái liều lượng của paracetamol thì từ 10 cho tới 15 mg trên 1 kg cơ thể. Thì mình cứ cân nặng bao nhiêu thì mình dùng bấy nhiêu. Lấy ví dụ một em bé nó 10 kg thì mình uống là từ 100 đến 150 mg một lần. Cách 4 tiếng mình sử dụng một lần. Nếu mà nó có kích ứng nhiều, nó có ho, nó có chảy nước mũi, sổ mũi nhiều thì mình cũng có thể dùng các cái loại kháng histamine để cho nó bớt cái kích ứng vùng hầu họng, nó bớt ho, bớt chảy nước mũi. Mình nâng cao thể trạng bằng các loại vitamin, đặc biệt là mình phải uống nhiều nước, Ngọc Quyên. Đó là đối với lại cái bệnh viêm họng do virus thì mình chỉ cần điều trị như vậy, chăm sóc như vậy thôi thì 3 đến 5 ngày là đã khỏi rồi. Thứ hai nữa đó là viêm họng do vi khuẩn. Thì nếu mà viêm họng do vi khuẩn đó, thì lúc này mình phải đưa người bệnh tới bác sĩ để bác sĩ xác định rõ là cái nguyên nhân nào, và nếu mà có cần cân nhắc phải sử dụng kháng sinh thì bác sĩ sẽ cho cái kháng sinh phù hợp. Chứ người bệnh chúng ta tuyệt đối là không có được tự ý mua thuốc kháng sinh về sử dụng. Bởi vì nếu mà Ngọc Quyên biết là khoảng 60-70% cái viêm họng là do nhiễm siêu vi rồi, Ngọc Quyên. Cho nên là hầu hết các trường hợp là chúng ta không cần phải sử dụng kháng sinh đâu. Nếu mà mình nhiễm siêu vi, nhiễm virus thì mình điều trị kháng sinh nó không có hiệu quả gì cả. Đó, cho nên là đối với lại cái nhóm thứ hai là viêm họng do vi khuẩn thì mình phải tới bác sĩ để bác sĩ thăm khám và chỉ định cái kháng sinh cho nó phù hợp. Thứ ba nữa là do cái yếu tố môi trường. Thì nếu mà viêm họng do cái yếu tố môi trường thì mình phải vệ sinh cái môi trường mình sống, tránh khói bụi, tránh ô nhiễm khói thuốc, hay là tránh sử dụng những cái chất kích thích. Đặc biệt là đối với những cái người mà sử dụng nước đá nhiều thì nó cũng gây ra hay bị kích ứng cái đường hô hấp, nó làm cho dễ bị viêm họng. Đó là một vài cái phương pháp khi mà mình bị viêm họng thì mình có thể xử trí tại nhà. Thì hầu hết mình chăm sóc tốt như vậy thì cái bệnh viêm họng nó sẽ được khỏi trong vòng từ 3 đến 5 ngày, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, ngoài những cách điều trị như trên thì mình còn có những phương pháp điều trị tại nhà nào khác không ạ? Khi mà một người bệnh bị viêm họng thì mình có thể hỗ trợ tại nhà bằng một số các cái phương pháp dân gian mà ông bà mình vẫn sử dụng từ trước tới nay đó. Thì thứ nhất là mình có thể súc miệng bằng nước muối. Nước muối sinh lý nha Ngọc Quyên. Mình đừng có nên tự ý pha nước muối tại nhà. Tại vì mình pha tại nhà thì cũng được đó, nhưng mà nếu mà trường hợp mình pha mặn quá thì nó không những nó không có lợi mà nó còn làm tổn thương thêm cái niêm mạc họng của mình. Cho nên là mình cứ mua cái nước muối sinh lý ở ngoài tiệm thuốc tây đó Ngọc Quyên. Nó rất là rẻ, khoảng tầm 10.000 đến 15.000 gì đó, một chai 1 lít đó. Thì mình súc miệng hàng ngày thì để cho nó vệ sinh cái đường hô hấp của mình, cái vùng hầu họng của mình. Thứ hai nữa là mình xông. Thì hiện nay trên thị trường nó có bán nhiều các cái loại máy xông rất là rẻ tiền. Rồi các cái máy xông đó nó có kèm theo những cái tinh dầu, Ngọc Quyên, như là tinh dầu bạc hà này, rồi tinh dầu gừng, vân vân. Nó có nhiều loại tinh dầu để hỗ trợ cho cái đường hô hấp mình. Thì mình để cái tinh dầu đó một vài giọt vô cái máy xông, thì mình xông thì nó sẽ thông thoáng cái đường hô hấp của mình. Trong đó có cả cái vùng hầu họng của mình nữa, nó được thông thoáng. Nó làm cho cái cổ của mình nó rất là dễ chịu, một bên nó không có nóng rát, nó không có kích ứng, và nó cũng giảm được cái ho nữa Ngọc Quyên. Thì mình xông bằng các cái tinh dầu đó. Thứ ba nữa là mình dùng các cái loại trà thảo mộc đó Ngọc Quyên, trà nóng nha. Thì mình dùng các cái loại trà như là trà hoa cúc nè, trà bạc hà nè, trà gừng, trà quế. Những cái loại trà đó thì mình cũng pha giống như là mình pha nước trà mình uống hàng ngày. Nó cũng làm cho cái tình trạng viêm nhiễm nó được cải thiện nhiều lắm Ngọc Quyên. Cái đó là một trong những cái cách mà mình kết hợp, mà Đông Tây y kết hợp. Đó là những cái vị thuốc đó Ngọc Quyên. Nó hỗ trợ rất tốt cho cái đường hô hấp của mình. Ngoài ra thì người ta còn pha thêm với mật ong. Mật ong nó cũng có cái tính sát khuẩn, và nó lại tốt cho cả người lớn và trẻ em cũng sử dụng được Ngọc Quyên. Rồi mình dùng các cái loại dung dịch vệ sinh răng miệng, vệ sinh hầu họng của mình. Như cái dung dịch mà tôi nói hồi nãy là cái dung dịch Dental Care,
cái sản phẩm của Nhật rất là rẻ tiền mà rất là hiệu quả, Ngọc Quyên. Thì đó là một số những cái phương pháp để mình hỗ trợ thêm. Thì hầu hết là nó sẽ được khỏi trong vòng từ 3 đến 5 ngày. Bởi vì người ta thống kê, người ta thấy là cái viêm họng á, thì 70-80% là do sư vi rồi, Ngọc Quyên. Cho nên là chúng ta chỉ cần chăm sóc như vậy, kết hợp với sử dụng một số các cái loại thuốc để giảm các cái triệu chứng đi, thì nó sẽ cải thiện rất là nhanh, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết làm cách nào để mình phòng ngừa được căn bệnh viêm họng ạ? Đối với cái căn bệnh viêm họng ấy, nó là một trong những cái nhóm bệnh thuộc đường hô hấp. Đấy, cho nên là nó có thể lây lan qua cái đường hô hấp như thế này, Ngọc Quyên. Chủ yếu là mình tránh cái sự lây lan của nó bằng cách là mình phải đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà. Ngọc Quyên thấy cái đợt dịch Covid vừa rồi là đi đâu người ta cũng phải mang khẩu trang, không những là ngăn cản được cái virus corona không đâu, mà các cái bệnh lý lây lan qua đường hô hấp cũng rất là tốt. Nên là mình cũng bây giờ đã hết dịch rồi nhưng mà mình vẫn nên duy trì để phòng tránh những cái bệnh lây qua đường hô hấp khác. Rồi mình tránh tập trung ở cái nơi đông người, đặc biệt là những cái vùng mà nó ô nhiễm thì mình cũng nên tránh tới những cái khu vực bị ô nhiễm đó. Rồi mình khi mà thời tiết thay đổi thì mình nên giữ ấm cơ thể mình, tránh lạnh quá, tránh nóng quá. Rồi mình cũng hạn chế những cái thức ăn, thức uống nó có cái chất kích thích, nước đá, rượu bia chẳng hạn, thì mình giảm bớt cái đó. Thứ hai nữa là thực hiện vệ sinh an toàn thực phẩm bằng cách là mình rửa tay trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh. Và đặc biệt là mình phải cho các em nó chích ngừa các cái bệnh lý lây lan qua đường hô hấp cũng như là các cái bệnh lý trong cái chương trình tiêm chủng mở rộng. Và đối với người lớn thì mình nên đi khám định kỳ, khám sức khỏe định kỳ mỗi 6 tháng một lần. Bởi vì Ngọc Quyên biết rằng đối với cái bệnh đường hô hấp của mình thì hầu hết là nó lành tính, nhưng mà nó cũng có một số những cái bệnh lý rất là nguy hiểm như bệnh ung thư chẳng hạn. Có những người cứ khàn tiếng kéo dài vậy, đi khám thì cứ nói là viêm họng, viêm thanh quản này. Để khi mà nó đã di căn ra rồi thì mình khó mà điều trị nó hiệu quả được. Ngọc Quyên biết là có những cái trường hợp mà thỉnh thoảng người ta khạc ra một chút máu nữa, thì nếu mà đối với những trường hợp viêm họng mãn tính như vậy mà nó có những cái triệu chứng bất thường như vậy thì chúng ta phải đi tái khám, đi khám định kỳ để bác sĩ tầm soát. Nếu mà không có bệnh thì mình an tâm. Còn nếu mà phát hiện ra những cái bệnh lý như ung thư chẳng hạn thì mình phải điều trị kịp thời, bởi vì hầu hết những cái bệnh lý ung thư vùng hầu họng đó thì đi đến bệnh viện thì nó đã ở cái giai đoạn muộn rồi, nên điều trị nó không hiệu quả. Còn mình mà đi khám định kỳ, khám sức khỏe định kỳ mình thì mình sẽ sớm phát hiện ra những cái bệnh lý nguy hiểm. Thì đó là một số những cái biện pháp để mình phòng tránh cái bệnh viêm họng ở người lớn cũng như là trẻ em, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã trình bày cho quý vị khán giả được biết về căn bệnh viêm họng để có thể tự nhận biết và chăm sóc tại nhà một cách tốt nhất ạ. Dạ, xin chúc bác sĩ luôn luôn mạnh khỏe và tiếp tục tham gia chương trình ạ. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về căn bệnh viêm họng. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình mới nhất của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành cùng chúng tôi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.